MT413. Đây là xung quanh hộp máy. Xung quanh hộp đây nha các bạn, sẽ có mã vạch của máy và xuất xứ của máy là Thái Lan. Bây giờ chúng ta sẽ khui xem bên trong hộp có gì nha. Trong hộp sẽ gồm một sách hướng dẫn sử dụng, một phiếu bảo hành, một khóa mở đá và một bộ dây để kết nối, một đầu thì kết nối vào nước và một đầu thì kết nối vào máy. Và thành phần không thể thiếu của chúng ta đó là máy cắt gạch MT413. Đây tôi cho các bạn xem máy. Đầu tiên các bạn nhìn vô là sẽ thấy một tem thông số ở ngay trên thân máy nha. Dòng điện là 220V, tần số là 50-60 Hz, công suất là 1200W, vòng tua là 13.000 vòng trên phút. Và đây có tem chống giả này các bạn. Đây. Đĩa này là đĩa 110. Đây các bạn có thể thấy kéo ra kéo vô được nè. Tôi sẽ cho các bạn xem máy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của tôi và xin chào và hẹn gặp lại các bạn.